Hello, xin chào các bạn đang quay trở lại với channel Ninh Tito. Và ngày hôm nay chúng ta đang có mặt tại Buôn Ma Thuột. Sau 2 ngày 2 tập chúng ta khám phá Hồ Lắc thì ngày hôm nay Ninh đã sẵn sàng vào thành phố và mình khám phá ẩm thực nơi đây. Nhưng mà trước khi đi khám phá ẩm thực vào buổi chiều và tối ngày hôm nay thì các bạn có nhìn thấy không? Đằng sau Ninh, hiện tại thì Ninh đang đứng tại ngã 6 Buôn Ma Thuột. Và các bạn trẻ ở Buôn Ma Thuột, Ninh thấy là đồn với nhau rằng là cứ lên cái ngã 6 xe tăng này thì đã là cái lúc mà các bạn ấy lên phố. Và các bạn có thể nhìn thấy ở kia có một cái xe tăng có biển hiệu là 980 cùng với cả cái tượng đài chiến thắng Buôn Ma Thuột này được xây dựng để tỉnh Đắk Lắk cũng như là Việt Nam ta tưởng nhớ và ăn mừng cái chiến thắng của cuộc tổng tấn công năm 1975 mùa xuân. Ninh nghĩ rằng là nó là một cái khá là thú vị, mỗi một lần đến một cái tỉnh nào thì mình đều muốn khám phá. Còn bây giờ thì thôi, đã đến giờ chúng ta phải đi ăn rồi. Chiều nay chúng ta sẽ ăn món gì đây? Hãy cùng theo chân Ninh nhé. Đi du lịch chính là việc đi từ nơi ở chán của người này sang nơi ở chán của người khác. Có thể nhiều bạn bảo anh ơi, Buôn Ma Thuột quê em hơi buồn đấy. Nhưng mà đối với Ninh, đó là sự đông đúc vừa đủ, vừa lạ lẫm, vừa nhẹ nhàng. Và quan trọng là có thật nhiều đồ ăn ngon. Trong 2 tập sắp tới ở Buôn Ma Thuột, hãy cùng Ninh khám phá ẩm thực cùng nhiều địa điểm du lịch nổi tiếng. Và mở đầu trong số đó, đó chính là một quán ở địa chỉ 63 Hai Bà Trưng, bánh canh cá dầm. Hello mọi người, hiện tại thì mình đang có mặt tại 63 Hai Bà Trưng và mình rất là may mắn khi được gặp chị chủ ở đây, chị Hương. Ấy là chị, không biết là quán của mình đã mở được bao nhiêu năm rồi hả? Cách đây là 20 mấy năm rồi, nhưng mà trước kia là chị mở là 57 Hai Bà Trưng, là 20 mấy năm, mới đi qua là được 2 năm. 63 Hai Bà Trưng. Lúc đầu thì em nghe các bạn ấy bảo là món này là món phải thử ở đây. Thì không biết là cái món bánh canh cá dầm này có cái điều gì đặc biệt đến vậy ạ? Chị cũng không biết, là thấy rồi thì mình bán thì mình hay nghe người ta ăn, người ta ăn là thấy ta ghiền, là mình không biết là như thế nào. Thế ạ. Lúc đầu thì em tưởng là cá dầm là cái con cá dầm, nhưng hóa ra không phải, nó là cách ăn đúng không ạ? Thì cá dầm ra là thành cá dầm. Không biết là nguyên liệu để làm ra một bát này thì cùng có những cái gì? Chả cá, bánh canh thì chả cá với cá dầm thôi. Dạ. Mà cái cá đấy có phải là cá thu hay là cá dầm? Cá bò trắng. Cá bò trắng á. Dạ vâng. Một ngày thì mình mở cửa từ mấy giờ đến mấy giờ ạ? Từ 1 giờ cho đến 9 giờ đêm. Dạ. Từ 1 giờ chiều đến 9 giờ đêm ạ. Mùa Tết thì bán 10 giờ sáng. 10 giờ. Tô bình thường là 25, mà tô đặc biệt thì 30. Dạ vâng. Thế chắc bây giờ em xin phép là sẽ thử một bát để xem là hương vị của mình ra sao. Rồi, okay. Dạ em cảm ơn chị nhiều ạ. Cheers. Hiện tại thì chúng mình đang có nước sâm dứa. Cái này giống bí đao hơn. Ngọt, rất ngọt. Mình thấy là ở trong đây mọi người ăn rất ngọt nha các bạn. Ok, hiện tại thì mình đang có ở đây 2 tô đặc biệt, bánh canh cá dầm. Các bạn sẽ thấy là ở đây điều đầu tiên mà mình thấy đặc biệt nhất đó chính là chúng ta sẽ không ăn cùng với đũa, mà chúng ta sẽ sử dụng thìa để chúng ta múc. Và thứ hai là trong cái bát canh này, trước khi mình đổ cái phần bên này vào, ở đây thì sẽ là một miếng cá để chúng ta có thể dầm ra này. Và đây là chả cá. Cá nó tên là cá dầm chứ không phải là cá. Nhưng mà khi ăn chúng ta vẫn phải dầm nó ra. Đó, thì không biết là nó từ cái tên hay là nó từ cái gì đấy, mình vẫn chưa clear nhá. Cái này nếu mà bạn nào hoặc là các bạn ở trên Buôn Ma Thuột mà các bạn có biết về cái này thì các bạn có thể chia sẻ cho Ninh ở phía dưới phần bình luận. Tại vì mình hỏi đi hỏi lại mình vẫn không clear được. Ăn thử là mới biết. Đó, thì trong đây có những cái này và chúng ta sẽ cho hết cả cái bát này vào. Trong đây thì sẽ có hành, ớt và chả. Đó, rất là lạ luôn đấy. Đó, nhưng mà lúc này nó đẹp hơn nên chắc là mình sẽ phải chụp lại một con ảnh mới được. Đây, Ninh sẽ chụp lại một con ảnh. Ok, bây giờ thì mình sẽ dầm thử cái cá này ra xem thế nào. Cay á, cay á. Cay á. Chết, quên lúc nãy đáng nhẽ mình phải thử một thìa nước mà khi chưa cho cái này vào. Thế à? Đấy, khi các bạn cho cái này vào thì nhìn nó hấp dẫn hơn rất là nhiều. Để mình thử một thìa nước nha. Chưa ăn bún mà chỉ ăn thìa bao giờ. Nó ngọt và nó cay. Nó hơi chao chao rồi đấy. Và các bạn sẽ cảm thấy là kiểu đây không phải là nước ninh xương thịt đâu, mà đây là nước ninh xương cá. Nên là nó rất là thơm, nhưng mà không hề bị tanh nhé. Để ăn thử cái cá dầm. Không hề bị tanh nhé. Ok, sau đây thì Ninh xin phép dầm cá. Ngon không? Nó rất là cá biển. Rất là cá biển. Nó có mùi cá biển. Có phải cá thu không? Hơi giống. Hơi á, hương giống cá thu luôn á, vị rất giống luôn.
Nó chứ còn cái gì nữa. Ok, nhưng mà ngon nhá. Rất ngon. Cái sợi bún này các bạn sẽ thấy nó to hơn cái sợi bún mà ở dưới Hà Nội chúng mình hay ăn. Cay á. Cay ngọt nghẹt, rất cay á. Ngon nhá. Vị rất là vừa, hơi ngọt một chút, hơi thiên ngọt một chút đấy. Cay nhưng mà ngon. Em ăn thế này là vừa. Nếu mà không cho cái này vào thì công nhận là không ngon thật. Ở đây người ta còn cho cả một tô ớt để chúng mình có thể cho thêm cả ớt chưng này. Chả cá ngon nha, thơm. Xong rồi cái nước dùng chua chua cay cay. Được không bác? Được ạ. Rất được nhỉ. Mỗi cậu hơi cay xong rồi gì. Đấy là dạo này mình ăn cay. Ngon. Một bát bình thường có giá là 30.000, một bát đặc biệt có giá 35.000. Nhưng không biết là có sự khác nhau gì. Có thể là có thêm nhiều chả hơn. Nhưng mà Ninh thấy nó hợp lý. Ngon. Được đấy. Đồ ăn ở trên đây nó chỉ hơi ngọt một xíu thôi. Nhưng mà các bạn biết mà, ngọt rất hợp khẩu vị của Ninh. Nên là duyệt 1 điểm cho bún cá, bánh canh cá dầm. Ok. Còn bây giờ thì Ninh sẽ lượn lờ phố phường một chút. Và chúng ta sẽ cùng tiếp tục khám phá món tiếp theo. Hiện tại thì mình đang ngồi ở quán tiếp theo. Và quán này là một cái quán mà còn các bạn trẻ còn bảo Ninh đến nhiều hơn cái quán lúc nãy. Đó chính là quán cà tê quán. Ở quán này thì rất là nổi tiếng về món bò nhúng me. Ở Hà Nội thật ra là cũng có bò nhúng me, nhưng mà mọi người bảo trên đây nó lạ lắm. Lạ ở cái sốt, lạ ở cái rau thì không biết là lạ cái gì. Lát nữa chúng mình sẽ khám phá. Và trong lúc mà đang đợi đồ ra đây thì mình cũng review lại quán lúc nãy một chút, là quán bánh canh cá dầm. Thì thật ra với khẩu vị của Ninh nhá, Ninh thích ăn ngọt thì Ninh nghĩ là có thể là sẽ thích. Và Ninh thích ăn ngọt ăn cay. Nhưng mà bản thân cái chị chủ quán, chị Hương ấy, chị ấy cũng bảo là nó sẽ không hợp với khẩu vị người Bắc lắm đâu. Vì người Bắc thì thích ăn mặn mặn hơn và không thích ăn quá cay lắm. Thì cái này là tùy khẩu vị mỗi người thôi. Nhưng mà nói chung thì nó lạ với bản thân của mình. Còn các bạn hãy thử trải nghiệm xem là các bạn có thích món đấy không. Và bây giờ thì chúng ta sẽ cùng ăn bò nhúng me. Mọi người ơi, hiện tại thì cái chảo tỏi với cả bơ này rất là thơm. Và lát nữa thì mình sẽ chắc là sẽ cho bò nhúng me vào đó. Khi mà tụi con thấy như thế này nha, khi mà bưng ra là nó có bơ và bên cạnh nó có dầu ăn và bên cạnh có những cái tỏi nó bầm như thế này. Thì cái mặt hàng tỏi như thế này nó hơi vàng vàng rồi, con tắt đi, đừng ra nữa. Cái này chia làm 4 lần. Con mở lên, con lùa xuống 1 phần. Wow. Các bạn nghe tiếng xèo xèo không? Rất là hấp dẫn luôn. Con lùa xuống 1 phần. Đó. Ăn là phải gọn mà dọn là phải sạch. Trước cho tội chưa? Đúng không? Rồi bắt đầu nổi lửa lên em. Bây giờ bác giới thiệu cho tụi con thế này, để tụi con không bao giờ mà bác mong làm cho tụi con đừng có nói sai nha. Nói đúng và không nói thêm, không có bớt. Thì trong cái chương trình của bác như thế này, cái món bò nhúng me này á, là cái nước me nó trần trệt như thế này, bản thân nó trệt trệt thế này và bên cạnh nó cũng trệt trệt thế này, đúng không? Ngoài và trong cũng trệt trệt thế này. Là ai hỏi con trả lời là 52 vị. 52 vị nằm trong chương trình nước me. Cái này nó không có bột, nó không có một tinh bột nào và tinh bột nào hết, nhưng mà thấy cái màng nó đặt gì thì ai cũng hiểu là nó là bột. Được chưa? Và không bao giờ cháy. Nếu mà đã ăn ngồi trên bàn mà nó cháy á, ngồi nói chuyện mà nó cháy á, là bác không tính tiền cái bàn này. Tại vì nó không có bột, con thấy không, nó không có cháy, đúng không? Ăn cái món này á là nó phải có, gọi là bò nhúng me mà, thì nó phải có bò. Thì trong góc độ con bò ngon nhất trong con bò là profile thăn trái và thăn phải. Con bò nó có 2 thăn thôi. Ví dụ con vào một cái nhà hàng, con gọi một cái dĩa bò bít tết để mà ăn với salad với khoai tây chiên, thì cái món mà bò ngon nhất là chỉ có được làm bò bít tết thôi.
bò mềm nhất, ngon nhất, đắt tiền nhất thì làm cái chương trình này. Ướp 9 vị. Con thấy hồi nãy nước me 52 rồi đúng không? Bò ướp 9 vị nữa, cộng lại là bao nhiêu à? Phải 61 không ạ? 61 đúng không? Bể cái bánh mì như thế này, khi ăn là bánh mì nóng từ trong quán đưa ra. Đồng ý là bánh mì ở nhà lò nó đã nóng rồi, nhưng mà đưa tới đây là coi là khi khách ăn là thực tế là phải nóng thì nhân viên mới đưa ra. Và bên cạnh chấm sâu vào như thế này, chấm sâu vào thế này, chấm sâu xuống là chấm qua đây thì dầu nữa là 62, đúng không? Rồi con gái ăn thử, nóng nha con gái. Con chấm rồi. Rồi con gái kia, con ăn thử nha con nha. Cái món ăn ngon chưa hẳn là ngon mà phải ăn đúng. Vâng, cảm ơn ạ. Đây, miếng này đã chấm sốt me với cả chấm với cả nước tương rồi, nước tương có ớt rồi. Bây giờ thì mình sẽ ăn thử nhé. Xin mời mọi người. Đầu tiên, bánh mì nó rất giòn, sốt me chua chua, đậm đậm, khá là lạ và rất là thơm cái mùi xả nữa mọi người ạ. Nó không hề bị mặn. Vui. 3 giây, 5 giây. Ngon quá. Mình sẽ ăn thử một miếng bò nha. Xin mời. Nào. Thịt bò rất là tươi và đậm vị, bao gồm cả cái vị sốt me lúc nãy mình ăn với bánh mì, và bản chất cái thịt bò ăn cũng khá là ngọt nữa nha, nên thấy ok đấy. Thực ra ngày xưa con cũng đã thử ăn bò ở Trần Văn Soạn rồi, cách đây cũng mấy năm, cũng mở lâu lắm rồi. Thì hôm nay cũng kiểu bảo ở trên đây cũng có, mà ở trên đây nó sốt nó đặc biệt. Mọi người không biết, mọi người chia sẻ trên mạng thì không biết là hai cơ sở này là một đều là chi nhánh ở đây. Đây là bộ Chi Quy. Chính. Đây gọi là chính hiệu đấy mọi người. Đó, con gái ăn lâu rành quá, ăn ngon á. Gì tốt. Thôi, ra đến đây mọi người cảm thấy nó nhẹ nhàng không? Mọi người thì có thể không cảm nhận được, nhưng mà cảm nhận được vì lúc nãy quán quá đông mà nó rất là lộn xộn. Đó. Ngày hôm nay thì cái món cái món bò nhúng me ở cả Tây quán nói chung là Ninh ăn thấy cũng khá ngon, cái sốt rất là ngon và chú chủ quán thì khá là nhiệt tình. Đấy, thì Ninh nghĩ rằng là nếu mà các bạn mà có nhu cầu lên đây mà có một cái buổi tối nào ăn tại thành phố Buôn Ma Thuột mà muốn một cái món gì đấy nó nóng trong cái tiết trời mát mẻ như thế này thì có thể thử ở đó. Tuy nhiên thì có một cái Ninh hơi lợn cợn, đó chính là bởi vì bàn mình thì bởi vì mình có liên hệ trước với quán và được phục vụ rất là nhiệt tình, chú ấy cũng ra phục vụ, nhưng mà kiểu các cái bàn đến xung quanh ấy, không biết là nhân viên vì hôm nay có nhân viên mới hay như thế nào, nhưng mà đại loại là rất là nhiều những cái bàn đến sau mà không được phục vụ thì mình chưa thấy cái sự đồng đều lắm. Nếu mà mình là những cái người mà phải ngồi đợi rất là lâu mãi không có đồ, trong khi bàn mình cái gì cũng ra sớm chẳng hạn, thì mình sẽ cảm thấy khó chịu. Thì đấy là cái mình hơi lợn cợn một xíu thôi. Chứ còn thực sự là cái trải nghiệm tối nay ăn món gì cũng ngon nhá. Và đặc biệt là khá là rẻ. Ninh gọi đầy một bàn không thể để hết, mà nó chỉ khoảng tròn 500.000, bao gồm cả nước, cả các thứ. Thì Ninh thấy là đồ ăn ở Buôn Ma Thuột khá là rẻ. Đó, rẻ. Còn không biết là những ngày sau thì Ninh sẽ đi ăn những món gì và nó như thế nào. Còn bây giờ thì Ninh đang ngồi ở số 82 Phan Bội Châu. Mình sẽ ăn một quán gọi là tráng miệng nhẹ nhàng. Tại vì định ra Đường Sách nhưng mà có vẻ nghe nói là tình hình dịch như thế nên là Đường Sách bây giờ nó chả mở mấy và mình ra thì nó đóng hết rồi. Đó, nhưng mà nếu mà tình hình dịch nó đỡ hơn, các bạn đi vào thời điểm đỡ hơn thì buổi tối sau 9 giờ nên ra Đường Sách, vì có rất là nhiều các quán cà phê xinh xinh xung quanh đấy các bạn có thể ngồi. Còn bây giờ thì Ninh ăn chè đây. Ninh gọi một cốc sâm bổ lựa. Chè này lần đầu là ăn ở Sài Gòn đây. Cái này ăn mát mát thôi. Ngon. Mát quá.
Trong lịch trình của mình có bún đỏ ở ngày nào nhỉ? Lúc nãy tụi mình có đi qua đường Lê Hồng Phong và thấy một dãy bán rất nhiều bún đỏ. Mai mình sẽ random, vì hôm nay có một bạn gặp ở quán bánh ướt, bạn bảo là quán cô Thu bây giờ không ngon nữa rồi, nên mai mình sẽ random. Và nếu mà quán đấy ngon hay không thì là do mình ăn ở thế nào cùng cả đoàn của mình thôi. Ok, và mình nghĩ rằng tập 3 là cũng khá là dài rồi. Cảm ơn các bạn đã theo dõi và đừng quên là còn rất là nhiều các tập khác đang chờ đợi các bạn ở trong series Ninh Travel tại Tây Nguyên. Còn bây giờ xin chào và hẹn gặp lại. Bye. Rồi, đồ đấy anh. Đấy, bây giờ đợi nó xèo xèo lại quá.